Cháu muốn mua xe không? Đi vào nhiều à? Dạ vâng ạ. Đi vào và bán cho cái xe. Đấy trong này. Cháu tới đi, vào bà bán nó giả được bao nhiêu? Dạ vâng, để cháu xem. Đó, ra mua. Bà ơi, xe này bà bán bao nhiêu ạ? Bà bán 8 triệu. 8 triệu cháu không lấy được đâu, cháu lấy 7 triệu. 7 triệu thì bà bán đấy. Vâng ạ. Bà lấy giấy tờ xe cho cháu nhé. Để bà đi lấy nhá. Cháu ơi, rửa chân rồi. Cháu gửi tiền bà đếm lại xem đủ nhé. chưa? Vâng. Đủ rồi cháu ạ. Vâng. Được 2 đó các bạn. Xe này hết điện rồi sao? Vẫn không được.
Xin cho em 4 quả lúc. Nó xe Suzuki 5 tạ. Vâng. Thọt đèn ở dưới cái mình để ở cái ấy ở dưới gì à? Đấy. Trên chỗ cái lông mà ba trước cái thành nốt ba ớt bác.
Em ơi anh giao cho mấy cái lốp này. Vâng ạ. Anh để đây giúp em với. Ui trời ơi. Anh ơi mai em thanh toán sau nhé. Rồi. Ở chính nào.
rồi đây tí.
quên kéo hết xăng. Bà ơi, chắc cháu vừa nhờ xe ở đây mai là qua lấy nhá. Cháu có thể.